Xin chào các bạn, mình tên là Phương, mình là người sáng lập ra thương hiệu Nature Việt Nam. Thì trong 4 năm kinh doanh cái sản phẩm Nano Curcumin này, mình gặp được rất là nhiều câu hỏi của nhà phân phối cũng như khách hàng. Và mình tin rằng cả những bạn đang quan tâm đến cái sản phẩm bên mình cũng muốn biết một cái câu hỏi, đấy là dùng Nano Curcumin có giảm cân được không ạ? Thì các bạn biết là Nano Curcumin được làm được từ củ nghệ đúng không ạ? Từ xưa đến nay thì mọi người hay biết nó với cái công dụng là trị dạ dày tá tràng, hỗ trợ phòng chống ung thư và làm đẹp da và chăm sóc sức khỏe cho phụ nữ sau sinh, cũng như là nó rất là tốt cho bệnh viêm gan B và ví dụ như bệnh tiểu đường, đúng không ạ? Thì ngoài ra nó có một cái công dụng mà rất là ít người biết, đấy là nó làm giảm cân hiệu quả. Thì các bạn biết là curcumin đã được các nhà khoa học là chứng minh là nó có tác dụng giảm cân, tại vì là curcumin trong củ nghệ nó làm giảm cái lượng cholesterol xấu trong máu và từ đó ngăn chặn quá trình hình thành các mô mỡ ạ. Thì đấy là nguyên nhân mà làm sao mà dùng Nano Curcumin lại có thể giảm cân được. Và các bạn biết là với cái kích thước nano ấy ạ, thì hạt curcumin nó sẽ dễ dàng hấp thụ, đúng không ạ? Thì nó dẫn đến tăng cái quá trình trao đổi chất, và các bạn biết là khi mà quá trình trao đổi chất tăng lên thì có nghĩa là cái lượng mỡ dư thừa thì cũng được đốt cháy ạ. Cho nên là đấy là hai cái yếu tố mà giúp cho Nano Curcumin làm giảm cân hiệu quả. Thì các bạn biết là khi các bạn kết hợp với một cái chế độ ăn uống hợp lý thì cái khả năng nó sẽ tăng lên ạ. Buổi sáng thì khi các bạn ngủ dậy, các bạn hãy pha một cốc Nano Curcumin cùng với vài giọt chanh. Các bạn sử dụng vào buổi tối trước khi đi ngủ cũng thế. Thì mình tin rằng với cái chế độ ăn uống hợp lý nữa, các bạn thường xuyên tập thể dục thì nó sẽ giúp cho các bạn giảm cân hiệu quả và nhanh hơn ạ. Thì bạn nào cần tư vấn thêm về Nano Curcumin hoặc muốn tìm hiểu thêm về sản phẩm thì xin liên hệ Facebook Thủy Phương Juliana hoặc số điện thoại 090 254 1977.